Việc Đàm Tùng Vận giảm cân đã trở thành chủ đề tìm kiếm nóng, chứng minh sức hút bền bỉ của cô. Đàm Tùng Vận hiện đang quay 3 dự án phim liên tiếp và việc cô giảm cân ngoạn mục đã làm dấy lên những cuộc tranh luận sôi nổi, cho thấy sự tận tâm của cô với tư cách là một nữ diễn viên tài năng. Gần đây, Đàm Tùng Vận đã chia sẻ một loạt ảnh sân bay lên mạng xã hội kèm theo chú thích rằng cô đang bắt đầu kỳ nghỉ của mình, mơ mộng, thưởng thức những món ăn ngon, ngắm cảnh đẹp, đừng lo lắng, mọi thứ đều ổn, ngoại trừ cân nặng. Bài đăng tưởng chừng như bình thường này thực chất lại mang một ý nghĩa sâu sắc hơn, được người hâm mộ hiểu là lời đáp trả của cô trước những tin đồn gần đây về việc cô giảm cân, ngoạn mục, đồng thời cũng trấn an những khán giả đang lo lắng. Những thay đổi gần đây của nữ diễn viên tài năng sinh ra vào những năm 90 này đã thu hút sự chú ý. Cao 1m62, trước đây cô chỉ nặng 42 kg, nhưng gần đây trông cô gầy đi trông thấy khi xuất hiện trước công chúng, với đôi má hóp và vóc dáng gầy gò, gây lo lắng. Theo các nguồn tin, sự thay đổi cân nặng của Đàm Tùng Vận bắt nguồn từ những hy sinh đáng kể mà cô đã phải trải qua trong quá trình quay bộ phim truyền hình mới, Me and Me Fate. Để khắc họa hoàn hảo hình ảnh một cô gái miền núi và trước những yêu cầu khắc nghiệt về thể chất của địa điểm quay phim trên cao, Đàm Tùng Vận đã giảm gần 4,5 kg chỉ trong 2 tháng. Điều đáng nói là sau khi hoàn thành bộ phim này, Đàm Tùng Vận đã không chọn nghỉ ngơi mà ngay lập tức lao vào quay bộ phim cổ trang Lan Xiang Jugu. Bộ phim này yêu cầu các diễn viên phải mặc trang phục mùa đông dày cộp trong cái nóng oi ả của mùa hè, khiến sức ép thể chất lên cô là điều không thể tưởng tượng nổi. Trước đó, cô vừa hoàn thành bộ phim Giả tưởng, Tiểu Giao. Bộ phim cũng đòi hỏi sức mạnh thể chất khổng lồ với vô số cảnh quay trên dây. Việc quay liên tục 3 dự án đầy thử thách mà không bị gián đoạn lý giải tại sao cô, vốn đã mảnh mai, lại càng trở nên gầy hơn. Sự tận tâm với nghề của Đàm Tùng Vận được công nhận rộng rãi trong ngành. Là một trong những nữ diễn viên hàng đầu sinh ra vào những năm 90, cô luôn chứng minh bản thân bằng diễn xuất, thay vì chỉ dựa vào sự cường điệu. Dù vào vai Lý Kiến Kiếm bướng bỉnh nhưng đáng yêu trong Tiến Lên, Mã Hiểu Hiểu dịu dàng nhưng kiên cường trong Phố Ma Yang, hay Ninh Mông đầy tham vọng trong Xin gọi tôi là giám đốc, Đàm Tùng Vận đều hóa thân thành từng nhân vật khiến họ trở nên sống động và đồng cảm sâu sắc. Sự cống hiến cho diễn xuất đã giúp cô luôn dẫn đầu trong ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình đầy cạnh tranh. Hơn nữa, Đàm Tùng Vận rất được khán giả yêu mến. Mặc dù không thường xuyên xuất hiện trên mạng xã hội nhưng các bộ phim của cô luôn thành công vang dội. Việc không phụ thuộc vào sự cường điệu này đặc biệt có giá trị trong ngành giải trí vốn bị chi phối bởi giao thông như hiện nay. Các chuyên gia trong ngành phân tích rằng điều này bắt nguồn từ sự thấu hiểu sâu sắc về nhân vật của cô. Cô luôn biết cách truyền tải nét quyến rũ độc đáo vào diễn xuất, tạo nên tiếng vang mạnh mẽ từ khán giả. 3 tác phẩm sắp ra mắt của cô rất được mong đợi. Bộ phim truyền hình truyền cảm hứng Tôi và Số phận đã chiếm được cảm tình của CCTV. Bộ phim Giả tưởng, Tiểu Giao đã được chọn vào danh sách phim truyền hình chính của CCTV với chất lượng sản xuất xuất sắc, đặt ra chuẩn mực cho phim cổ trang, và bộ phim cổ trang Lan Xiang Rugu có tiềm năng trở thành bom tấn. Ở tuổi 35, Đàm Tùng Vận chứng minh cho chúng ta thấy tuổi tác không bao giờ là rào cản, kỹ năng diễn xuất vững chắc và thái độ tận tâm chính là nền tảng của thành công. Trong thời đại chạy theo thành công chóng vánh này, những nỗ lực bền bỉ của Đàm Tùng Vận là minh chứng cho phẩm chất diễn viên đích thực. Thành công của cô không phải ngẫu nhiên mà xuất phát từ tình yêu và sự theo đuổi diễn xuất không ngừng nghỉ. Chúng tôi tin rằng nữ diễn viên tận tụy và xuất sắc này sẽ còn tiến xa hơn nữa trong sự nghiệp diễn xuất, mang đến cho khán giả nhiều khoảnh khắc cảm động và những màn trình diễn tuyệt vời. Hơn nữa, Đàm Tùng Vận gần đây đã có rất nhiều khoảnh khắc thú vị. Trong bộ phim Tạm biệt Lý Khả Lạc năm 2023, cô vào vai con gái của Ngô Kinh, một vai diễn khiến nhiều người bất ngờ. Ông bố quốc dân này là một người cha vô cùng yêu thương con gái trên phim trường. Anh thậm chí còn mời vợ mình, Tạ Nam, đến thăm con gái. Nghĩ đến điều đó thật ấm lòng. Với 2 cậu con trai bên cạnh, Ngô Kinh cuối cùng đã thực hiện được ước mơ có một cô con gái. Các diễn viên từng làm việc với Đàm Tùng Vận hầu như đều bị cuốn hút bởi tính cách ấm áp của cô. Cô gái này lúc nào cũng tươi cười, toát lên vẻ nhiệt huyết đặc trưng của một cô gái tứ xuyên, ai mà không yêu quý cô ấy chứ. Ở tuổi 34, Đàm Tùng Vận đã đạt đến một tầm cao mới trong sự nghiệp diễn xuất. Lấy Tiến Lên làm ví dụ, bộ phim này đã mang về cho cô đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Magnolia và đề cử nữ diễn viên được yêu thích nhất tại giải thưởng Kim Ưng. Nên nhớ rằng, cô là người trẻ nhất trong số 5 người được đề cử. Thành tích này khá đáng chú ý ngay cả trong ngành giải trí. Ai mà ngờ được nữ diễn viên này, trông vẫn như một cô gái trẻ, lại đã hoạt động trong ngành nhiều năm như vậy. Từ vai Thuần Nhi thời trẻ trong Hậu cung甄Hoàn Truyện cho đến giờ đây đảm nhiệm cả một bộ phim truyền hình, Đàm Tùng Vận đã chứng minh bằng tài năng của mình rằng cô có thể vào nhiều vai hơn là chỉ học sinh trung học. Cô gái thông minh này đã bắt đầu mở đường cho mình từ lâu. Hãy xem, Cố lên nào, hãng phim của cô là một trong những công ty sản xuất. Đó là một bước đi sáng suốt. Không chỉ diễn xuất của cô được công nhận mà cô còn có được một vị trí hậu trường. Giờ đây,
Các kịch bản phim đang đổ về cho các vai chính, nhưng cô từ chối những bộ phim truyền hình dành cho thanh thiếu niên sáo rỗng đó vì sợ bị đóng khung. Điều thú vị là, người phụ nữ trẻ xuất sắc này vẫn còn độc thân. Trong thời đại lo lắng về hôn nhân này, cô sống khá tự do, không xì căng đan, không cặp đôi trên màn ảnh, chỉ tập trung vào sự nghiệp. Tâm trạng này khiến cô nổi bật trong giới giải trí. Bạn nghĩ cô ấy không muốn hẹn hò sao? Không hẳn, xét theo những lựa chọn của cô ấy, vấn đề không phải là cô ấy cố tình giữ mình độc thân mà là cô ấy đang tập trung toàn bộ sức lực cho sự nghiệp diễn xuất. Suy cho cùng, trong ngành này, để tiến xa hơn, bạn cần có nguyên tắc riêng. Đây là lý do tại sao Đàm Tùng Vận không chỉ được Ngô Kinh công nhận là con gái đỡ đầu mà khán giả còn yêu mến cô ấy, không cần sự hậu thuẫn của những dự án kinh phí lớn hay các IP đình đám, cô ấy đã tự tạo dựng con đường riêng cho mình trong ngành giải trí đầy biến động bằng sự chân thành và kỹ năng diễn xuất vững chắc. Thành công hiện tại của cô ấy là một quá trình khó khăn và đằng sau đó là một nỗi hối tiếc mà cô ấy vẫn luôn ấp ủ. Câu chuyện bắt đầu vào mùa đông lạnh giá năm 2019. Vào tháng 1 năm 2019, khi sự nghiệp của Đàm Tùng Vận đang thăng hoa, một tin tức đau lòng đã phá vỡ cuộc sống yên bình của cô. Người mẹ 55 tuổi của cô bị thương nặng trong một vụ tai nạn bỏ trốn vào một ngày bình thường và đã qua đời mặc dù mọi người đã cố gắng cứu chữa. Cả giới giải trí im lặng khi nghe tin, nhưng Đàm Tùng Vận không hề nao núng trước nỗi đau buồn. Cô lặng lẽ đưa ra một quyết định quan trọng, tìm kiếm công lý cho mẹ. Cô thuê Trang Chi Hoài, luật sư nổi tiếng và đắt giá nhất trong ngành. Đây là luật sư đã đại diện cho Vương Bảo Cường trong vụ ly hôn và Tôn Dương trong vụ trọng tài quốc tế. Việc thuê ông đồng nghĩa với việc phải có lập trường nghiêm túc. Vụ án kéo dài suốt 1 năm 8 tháng trước khi ra tòa. Vào ngày xét xử, Đàm Tùng Vận không hề chợp mắt, vội vã từ Hoành Điếm đến tòa án. Mặc toàn đồ đen, cô đứng tại tòa cùng cha mình suốt 9 tiếng đồng hồ. Đau lòng hơn nữa là cô vội vã quay lại phim trường để tiếp tục làm việc ngay sau phiên tòa. Bạn có thể tưởng tượng được không? Trong suốt 9 tiếng đồng hồ xét xử, cô đã kìm nén nỗi đau buồn, giữ được sự bình tĩnh và điềm tĩnh đáng kinh ngạc, chỉ cầu xin một phán quyết công bằng từ tòa án. Vụ án này đã thu hút sự chú ý rộng rãi trên mạng, với buổi phát trực tiếp phiên tòa thu hút gần 10 triệu lượt xem. Sau đó, nhiều tình tiết đã được phơi bày, thủ phạm có tiền án, xuất thân gia đình quyền thế, tác trách trong tư pháp, và thậm chí có người còn tuyên bố, các người chỉ mất mẹ thôi, còn con trai tôi thì đang ngồi tù trong dịp Tết. Những thông tin này, cả đúng lẫn sai, đã gây ra làn sóng phẫn nộ trong dư luận. Tuy nhiên, dư luận là con dao hai lưỡi, một số tài khoản tiếp thị đã lợi dụng tình hình, phóng đại sự thật và thậm chí bịa đặt nội dung. Những tài khoản này sau đó đã bị báo cáo và đóng cửa, nhưng làn sóng dư luận bắt đầu thay đổi. Một số người nghi ngờ Đàm Tùng Vận đang lợi dụng dư luận để gây áp lực tại tòa, trong khi những người khác lại cho rằng luật sư của cô đang lợi dụng một vụ án của người nổi tiếng để quảng bá cho bản thân. Một câu chuyện xã hội bình thường bỗng chốc bị biến thành tin đồn giải trí và Đàm Tùng Vận từ nạn nhân trở thành đối tượng bị soi mói. Trước tất cả những điều này, Đàm Tùng Vận vẫn im lặng. Cô chỉ đơn giản là dùng biện pháp pháp lý để kiện những cư dân mạng đã xâm phạm quyền được bảo vệ danh dự của mình. Về vụ án của mẹ mình, cô không bao giờ tiết lộ thêm bất kỳ thông tin nào. Phải đến vài tháng sau, trong chương trình tạp kỹ Trở về đồng cỏ, cô mới nhẹ nhàng nói, mong kiếp sau con bé là con gái tôi. Đây là lần duy nhất cô nhắc đến mẹ trước công chúng. Sau sự việc này, Đàm Tùng Vận dường như đã trở nên mạnh mẽ hơn. Cô chia sẻ với phóng viên rằng gia đình là chỗ dựa vững chắc nhất, cha mẹ đã cho cô một tuổi thơ hạnh phúc, một niềm hạnh phúc đủ để chữa lành vết thương lòng suốt đời, giúp cô luôn lạc quan trước mọi khó khăn. Dù người quan trọng nhất cuộc đời cô đã ra đi, nhưng làm thế nào cô có được ngày hôm nay? Mọi chuyện bắt đầu từ một bước ngoặt, sự hợp tác của cô với Lưu Hạo Nhiên trong Chuyện tình Bắc Kinh. Nói về cặp đôi màn ảnh Đàm Tùng Vận và Lưu Hạo Nhiên, có một câu chuyện khá thú vị. Ban đầu, ekip sản xuất Chuyện tình Bắc Kinh muốn Âu Dương Nana vào vai nữ chính vì mối tình lãng mạn giữa cô và Lưu Hạo Nhiên trên màn ảnh rất được yêu thích. Tuy nhiên, ekip sản xuất yêu cầu nữ chính phải cắt tóc mái, còn Âu Dương Nana thì không nỡ bỏ mái tóc dài của mình, nên vai diễn đã thất bại. Ban đầu, Đàm Tùng Vận bị ekip sản xuất từ chối. Cô thậm chí còn chuẩn bị đi du lịch nghỉ dưỡng, nhưng người đại diện của cô, một nhân vật khá đặc biệt, đã thẳng thừng nói với ekip sản xuất rằng họ sẽ hối hận nếu không chọn Đàm Tùng Vận, rồi bắt cô chờ thêm vài ngày nữa. Đoán xem, một bước ngoặt thực sự đã đến. Tuy nhiên, khi danh sách diễn viên được công bố, cộng đồng mạng đã bùng nổ. Đàm Tùng Vận lúc đó đã 25 tuổi, hơn Lưu Hạo Nhiên tận 7 tuổi, vậy mà cô lại vào vai một học sinh trung học. Cư dân mạng đều cho rằng Hạo Nhiên đang ở thế bất lợi, cho rằng hai người chẳng có chút phản ứng hóa học nào. Nhưng bạn có biết chuyện gì đã xảy ra cuối cùng không? Khi With You lên sóng, mọi nghi ngờ đều tan biến. Bộ phim này đạt điểm 8,9 cao ngất ngưởng trên đa bần, được ca ngợi là đỉnh cao của dòng phim thanh thiếu niên học đường. Cặp đôi Cảnh Cảnh và Dư Hoài vô cùng ngọt ngào, khắc họa hoàn hảo những bối rối,
khó xử, ngọt ngào và tiếc nuối của cuộc sống trung học. Ngay cả nam phụ Lục Tinh Hà cũng đã đưa Vương Lập Hân, người gần như vô danh trong nhiều năm, trở lại ánh đèn sân khấu, chứng minh sức hút to lớn của bộ phim. Thực ra, trước đó, Đàm Tùng Vận đã đóng rất nhiều vai. Bạn còn nhớ Thuần Nhi trong Hậu Cung甄Hoàn truyện, người lúc nào cũng chỉ nghĩ đến đồ ăn không? Hồi đó, đạo diễn cho rằng cô quá gầy và bảo cô ăn nhiều hơn để khuôn mặt tròn trịa hơn cho phù hợp với nhân vật. Tuy vai diễn không lớn, nhưng cô rất vui khi được diễn cùng thần tượng Tôn Lệ. Sau này, cô nàng Lốc Xoáy có thể được coi là bước ngoặt của cô. Bộ phim này thật tuyệt vời, không chỉ có sự tham gia của các diễn viên nam như Dương Dương, Bạch Tịnh Đình và Ngô Lỗi, mà còn có sự tham gia của các diễn viên nhí Giang Y Nghi và Trương Tuyết Anh. Con mắt nhìn người của đạo diễn thật sự rất tinh tường, tất cả những diễn viên này giờ đều đã nổi tiếng. Hồi đó, bộ phim này đã đạt tỷ suất người xem kỷ lục trên đài truyền hình Hồ Nam và Đàm Tùng Vận cuối cùng cũng được công chúng biết đến rộng rãi hơn. Sau With You, Đàm Tùng Vận thực sự khẳng định được vị thế của mình. Các kịch bản liên tục được mời đóng vai nữ chính, nhưng cô hiểu rõ mình không muốn tiếp tục đóng vai học sinh trung học. Tuy khuôn mặt trẻ thơ là một lợi thế, nhưng một nữ diễn viên sắp bước sang tuổi 30 không thể cứ mãi đóng vai tuổi teen, phải không? Tuy nhiên, vào năm 2020, cô đã tạo nên một ngoại lệ khi nhận lời tham gia Go Ahead một lần nữa vào vai một học sinh trung học. Lần này, cô đã không làm mọi người thất vọng. Bộ phim đã nhận được những đánh giá tích cực sau khi ra mắt, và việc phát sóng nhiều lần trên truyền hình vệ tinh đã giúp cô chinh phục được nhiều khán giả. Bản thân cô cũng được đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Magnolia và nữ diễn viên được yêu thích nhất tại giải thưởng Kim Ưng cho vai diễn này. Nhân tiện, bạn có tò mò về việc cô gái này đến với diễn xuất như thế nào không? Tất cả bắt đầu từ câu chuyện của cô với Reiza. Cái kết này tất nhiên dẫn đến phần tiếp theo kể chi tiết về những trải nghiệm học tập của Đàm Tùng Vận. Bằng cách điểm lại những tác phẩm quan trọng trong sự nghiệp diễn xuất của cô, câu chuyện cho thấy quá trình trưởng thành và làm nổi bật sự lựa chọn vai diễn kỳ lưỡng của cô. Giọng văn nhẹ nhàng và những miêu tả chi tiết giúp người đọc dễ dàng đắm chìm vào câu chuyện. Tình bạn giữa Đàm Tùng Vận và Giấy Tằm bắt đầu trên phim trường Hậu Cung甄Hoàn truyện. Vào thời điểm đó, cả hai đều là diễn viên mới, không có trợ lý và ngay cả quản lý của họ cũng không có mặt trên phim trường. Trong thời gian ở chung phòng, Đàm Tùng Vận bị ốm và Giấy Tằm phải nấu nước lê mỗi ngày sau khi quay phim. Hai cô gái trẻ thậm chí còn không có ấm điện, nên họ phải gọt vỏ lê và luộc trong ấm. Đó là cách họ vun đắp một tình bạn chân thành trên phim trường bộ phim cung đình này. Ai có thể ngờ rằng nhiều năm sau, hai cô gái từng ở chung phòng và cùng nhau nấu nước lê lại gặp lại nhau trong danh sách đề cử giải Kim Kê cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Giấy Tằm đã được đề cử cho vai diễn trong Núi và Biển Tình, và những người bạn cũ của cô giờ đây đều là những ngôi sao sáng. Nhưng để nói về những ngày tháng khó khăn nhất của Đàm Tùng Vận, chúng ta phải quay lại thời điểm cô nộp đơn vào Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Năm đó, cô nộp đơn vào khoa diễn xuất của Đại học Tứ Xuyên, xếp thứ 4 trong kỳ thi chuyên môn nhưng lại kém 20 điểm trong kỳ thi học thuật. Cô đứng trước hai con đường, chọn một trường đại học khác hoặc thi lại để tìm một môi trường tốt hơn. Cô đã chọn phương án thứ hai và đặt ra cho mình một mục tiêu cao hơn nữa vào Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Lúc đó, tình hình tài chính của gia đình cô không mấy khả quan, nhưng bố mẹ cô không nói gì với cô và âm thầm hỗ trợ cô vượt qua một năm thi lại. Năm sau, ba người lên Bắc Kinh chỉ với vài món đồ lỉnh kỉnh. Đoán xem họ đã làm gì? Họ tìm được một khách sạn nhỏ giá rẻ, nghĩ rằng sẽ quay lại sau một tuần. Đàm Tùng Vận ăn khoai lang nướng ở một quầy hàng ven đường đến buổi thử giọng. Cô đã vượt qua vòng đầu tiên nhưng phải đợi đến vòng 2, rồi vòng 3. Cuối cùng, cả gia đình ở lại Bắc Kinh gần một tháng, thậm chí không có đủ quần áo. Cuối cùng, Đàm Tùng Vận đã được nhận vào chương trình đào tạo nghề năm 2007 tại Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Điều đáng chú ý là khóa 2007 của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh là một chòm sao, bao gồm Trịnh Sảng, Cảnh Điềm, Khảm Thanh Tử và Sái Bích Vân. Trịnh Sảng và Cảnh Điềm nổi tiếng vào năm thứ 2, nhưng Đàm Tùng Vận trong lớp trung học nghề của mình lại tận tâm hơn nhiều. Cô không đảm nhận bất kỳ vai diễn nào trong suốt thời gian đi học, chỉ tập trung vào luyện tập và hoàn thành bài tập, chỉ bắt đầu thử giọng sau khi tốt nghiệp.